này rồi. Quay đấy về đi. Ra ngoài à? Ra ngoài ngã ba thì là cầu Lăng Tạm. Quỳnh ơi, đang ở đâu đấy? Em ở trong này. Trong đấy nhiều quả to không? Nhiều lắm chị ơi. Quả to lắm. Vặt được nhiều chưa? Đây em vặt được đầy hổ rồi. Chị mang ít hùm, chị mang hùm với một cái ba thôi. Cà này nhanh lớn nhỉ, vừa hôm nọ mình vặt xong hôm nay đã lớn nhiều như thế này rồi.
chỗ nhiều chỗ cho Quỳnh. Hôm đấy mình mới thấy xuất hiện ở chợ Tân Đức mà. Em cùng với em Loan rồi. Đấy, bọn lấy vào là không đi thu hoạch lấy đâu. Quỳnh ơi. Đây kìa. Đây rồi. Để xào mới chiên. Hôm qua chị bảo làm bánh em chưa tưởng tượng ra cái bánh này Không luôn. phải bánh mà cũng là chiên. Nó không nặng như chuột. Ôi, nặng ghê ấy. Lấy cho chị một cái dây đen này. Đây. Thế thì lấy lẻ tay luôn. Đấy bùn như đó. Thôi rồi. Được rồi, được rồi. Đi cho lợn ăn đi, kêu quá, sáng nay đi cho.
Vâng, vâng, vâng. Mua cá không các bà ơi? Bán hết, bán rẻ, bán áo, bán mũ. Bán rẻ, bán áo, bán mũ. Xếp cho bà. Bán 5. Cả cổng cong này thì thôi rồi, hơn miệng hơn đi. Này bé tí, gọi này. Quay trên xuống, lại cam ấy. Quay đấy về đi. Súng xe nó này. Ông Hiếu từ đấy là trước khi xông ra xe đấy. Hàng của nó ngon, coi cái gì đây? Bây giờ làm cái bát như 4 cái quân ngồi đây sóc này không? Nó mới hot. Đông được rồi. Chợ Đông Vui này. Chợ trên này đâu? Đông Vui chiều đến đấy. Cháu toàn ra ngoài à? Ra ngoài ngã ba thì ra cầu Lăng Tạng. Này xong quay cả chắc quay cả cái bên kia nó đang làm đồng làm hết đúng không? Xong gái bắt đầu đi kiểu Mưa to à? Ủa, nhiều quá con này. Dài nó cẩn thận.